Chào bạn, bài tập này chỉ bao gồm hơn chục thế tập yoga đơn giản nhưng sẽ rất có hiệu quả trong việc cải thiện sức khỏe và khả năng sinh sản của bạn. Mong bạn hãy tập luyện chăm chỉ, đều đặn hàng ngày. Khi tập, bạn hãy chú ý đến việc thả lỏng cơ thể theo từng thế tập cụ thể. Bạn chỉ cần chú ý đến chính sự thoải mái của cơ thể bạn, không nặng tâm suy tư đến bất cứ điều gì khác. Ngồi thở sâu bằng bụng dưới. Như thường lệ, trước bất cứ buổi tập yoga nào, chúng ta cũng nên ngồi thiền, thở sâu bằng bụng dưới như thế này trong nhiều phút. Điều đó giúp chúng ta nhanh chóng đạt đến sự tập trung và hướng nội, điều kiện cần thiết để tập yoga thành công. Ngồi xoay đảo cột sống, vận động vùng trung tâm. Bây giờ, ta xoay phần thắt lưng và bụng theo hướng thuận chiều kim đồng hồ. Xoay như thế này trong vài chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Và bây giờ, ta xoay theo chiều ngược lại, cũng trong vài chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Thả lỏng vùng thắt lưng và hông lên từng bên đùi. Ta đặt cả hai chân xuống sàn và kéo sát chân vào trong lòng như thế này. Xoay người sang bên đùi phải. Từ từ thả phần thân trên lên đùi phải, lần lượt trước hết là bụng, sau đó đến các phần phía trên. Bước 1. Ta có thể nâng cằm và chống khuỷu tay xuống sàn. Thả lỏng toàn bộ các phần của cơ thể như thân trên, hông, đùi, vân vân. Thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Bạn cũng có thể thực hành kỹ thuật thả lỏng khi ngồi trên ghế như thế này. Lưu ý kê ghế chắc chắn, không trượt hay đổ trong khi thực hành. Mức 2.
Từ từ tiếp tục thả lỏng, hạ thấp người lên trên đùi phải. Cuối cùng, đặt trán lên sàn, thả lỏng toàn bộ cơ thể, thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Bây giờ, ta làm tương tự cho bên trái. Bước 1. Tay chống cằm, thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Và bạn cũng có thể làm tương tự với chiếc ghế. Bước 2. Tiếp tục thả thấp người. Đặt trán lên sàn, thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Thả lỏng vùng thắt lưng và hông về phía trước. Ta từ từ hạ dần thân trên thẳng về phía trước như thế này. Bước 1. Tay chống cằm. Và bạn cũng có thể thực hành kỹ thuật thả lỏng trên ghế như thế này. Bước 2. Tiếp tục hạ phần thân trên, tì trán lên sàn, thả lỏng toàn bộ cơ thể,
Đặc biệt chú ý thả lỏng vùng thắt lưng và bụng hông. Thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Thả lỏng người trên một chân duỗi thẳng. Bây giờ ta duỗi chân phải về phía trước, chếch sang phải như thế này. Ta sẽ từ từ lần lượt hạ áp bụng rồi áp ngực lên đùi. Bước 1. Tay chống cằm và tì lên đầu gối. Bạn cũng có thể thực hiện kỹ thuật thả lỏng trên đi văng như thế này. Thả lỏng thân trên, thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Bước 2. Tiếp tục hạ thấp thân trên lên chân phải. Có thể dùng tay kéo nhẹ vào chân để hỗ trợ nếu cần. Đặt nhẹ nhàng đầu lên ống quyển phải. Thả lỏng toàn bộ cơ thể. Thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Bây giờ, chúng ta làm tương tự cho bên kia.
Bạn cũng có thể thực hiện với chiếc đi văng như thế này. Bước 1. Tay chống cằm và tì lên đầu gối. Bước 2. Tiếp tục hạ thấp thân trên. Có thể dùng tay hỗ trợ, kéo nhẹ vào chân nếu thấy cần. Bây giờ, thả lỏng toàn bộ cơ thể. Thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Thả lỏng cơ hông trên từng chân. Nào, chúng ta cùng xoay người sang bên phải. Chân phải mở rộng bàn chân ra một chút. Chân trái duỗi thẳng về phía sau và úp mu chân lên sàn. Hai tay chống xuống sàn. Từ từ thả lỏng, hạ thấp thân trên xuống phía trước. Bước 1. Hai tay chống cằm, thả lỏng toàn thân. Thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Cảm nhận sự giãn lỏng của vùng hông và thắt lưng. Bước 2. Tiếp tục hạ thấp thân trên. Trán tì lên sàn, thả lỏng toàn thân. Thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới.
Bây giờ, chúng ta làm tương tự cho bên kia. Bước 1. Tay chống cằm. Bước 2. Tiếp tục hạ thân trên, tỉ trán lên sàn, thả lỏng toàn thân, thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Mở rộng khớp háng. Chúng ta bắt đầu bằng tư thế quỳ như thế này. Mở rộng hai đầu gối sang hai bên, càng rộng càng tốt. Tiếp tục mở hai bàn chân sang hai bên, rộng hơn chiều rộng của hông. Từ từ hạ người về phía trước như thế này. Bước 1. Hai tay chống cằm, thả lỏng toàn bộ cơ thể. Bạn cũng có thể mở rộng hơn hai đầu gối sang hai bên. Bước 2. Bây giờ ta đặt hoàn toàn ngực và tỉ cằm lên sàn. Hai tay duỗi thẳng về phía trước. Bạn cũng có thể mở rộng hơn hai đầu gối sang hai bên. Thả lỏng toàn bộ cơ thể,
Thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Thả lỏng thắt lưng. Bắt đầu từ tư thế quỳ như trên. Từ từ ngửa người về phía sau với sự hỗ trợ của hai tay. Ngửa đầu về phía sau và chống xuống sàn để nâng đỡ cho phần thân trên như thế này. Hai ống quyển áp trên sàn. Thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Thả lỏng từng bên khớp háng. Nằm ngửa. Co chân phải. Đầu gối phải chuyển động theo vòng tròn thuận chiều kim đồng hồ. Thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Bây giờ, co chân trái làm tương tự chân phải, nhưng chuyển động đầu gối ngược chiều kim đồng hồ. Và bây giờ, đầu gối phải chuyển động theo chiều ngược lại so với chiều chuyển động ban đầu.
Và cuối cùng, đến lượt đầu gối trái làm tương tự, và luôn luôn thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Kéo từng đầu gối, giãn cơ thắt lưng. Hai tay ôm đầu gối phải, ép tăng dần dần về phía ngực và bụng. Lưng luôn luôn dán trên sàn. Thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Chú ý, mỗi lần hít hơi ta nới lỏng tay, rồi lại ép đầu gối mạnh trở lại kể từ quá trình nén hơi, thở ra và vắt hơi quen thuộc. Làm tương tự cho chân trái. Kéo cả hai đầu gối, giãn thắt lưng. Hai tay ôm cả hai đầu gối, rồi thực hiện các quá trình ép hai đầu gối về phía ngực và bụng, tương tự như trên. Thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Và cũng chú ý là mỗi khi hít hơi, ta nới lỏng hai tay, rồi lại ép tăng trở lại trong các kỳ thở nén hơi, thở ra và vắt hơi.
Thả lỏng hai bên khớp háng. Hai tay ôm hai đầu gối. Xoay theo hai chiều ngược nhau như thế này. Thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Bây giờ ta xoay hai đầu gối theo các chiều ngược lại. Cũng thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Nằm vặn thắt lưng. Hai tay đưa lên phía trên đầu. Co hai chân, chống hai đầu gối lên cao. Hai đầu gối chuyển động cùng nhau, lần lượt sang hai bên, phải và trái. Thở nhiều chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Nằm mở rộng háng. Nằm ngửa. Hai tay nắm chặt hai bàn chân. Kéo thẳng và dựng hai chân lên như thế này. Từ từ hạ hai chân sang hai bên. Mở rộng khớp háng một cách từ từ, kết hợp tốt với các chu kỳ thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Bạn có thể làm nhiều lần như thế này trong một buổi tập. Nằm thả lỏng, mở rộng háng. Bạn có thể kết thúc buổi tập bằng việc nằm nghỉ như thế này. Hai bàn chân chụm vào nhau và co lên phía trên. Thả tự do hai đầu gối sang hai bên. Bạn cũng có thể kê những chiếc gối hoặc những chiếc đệm nhỏ dưới đầu và dưới hai đầu gối nếu muốn. Hai lòng bàn tay ngửa. Toàn thân thả lỏng và trong trạng thái mở. Hãy nghỉ, thả lỏng như vậy trong thời gian lâu nhất có thể của bạn. Tạm biệt bạn. Chúc bạn sớm có tin vui. Hẹn gặp
gặp lại.